Nga cảnh báo Ukraine có thể dùng vũ khí tầm xa của Mỹ-Anh tấn công mạnh vào bán đảo Crimea. Quyết bỏ mòn sinh lực của đối phương, Nga tấn công diện rộng giữa màn đêm, bất ngờ nhắm vào một khu vực gần Ba Lan. Cho rằng Ukraine tổn thất nặng nề, Moscow nêu thời điểm dập tắt cuộc phản công của đối phương. Đáng chú ý, lãnh đạo tình báo Nga nói Moscow đang chống lại cuộc phản công của NATO, không phải Ukraine. Tại sao như vậy? Biên giới Nga lại dùng thuyền dữ dội. TASS đưa tin Ukraine tấn công Belgorod 120 lần trong 24 giờ. Giữa lúc đó, Mỹ hứa cấp gói hỗ trợ mạnh mẽ mới, hơn 60 nước họp bàn cách tái thiết Ukraine. Ông Stoltenberg tuyên bố cuộc tập trận phòng không quy mô chưa từng có, báo hiệu NATO sẵn sàng bảo vệ lãnh thổ. Nga nói tham vọng thống trị toàn cầu của NATO là trò chơi nguy hiểm. Ở diễn biến khác, Đức Pháp bất đồng về kế hoạch phòng không ở châu Âu. Hàn Quốc Pháp hợp tác chặt chẽ chống hành động khiêu khích từ Triều Tiên. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế, những diễn biến nóng liên quan đến trào lửa ở Ukraine cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Đã 2 tuần kể từ vụ đập nước bị vỡ, gây lũ lớn ở miền nam Ukraine, Reuters hôm 20 tháng 6 đăng tải video ghi lại tình hình ở một ngôi làng thuộc vùng Mykolaiv. Khung cảnh xác xơ tiêu điều cho thấy mức phá hủy khủng khiếp của thảm họa, giữa lúc người dân đã vô cùng khổ sở vì xung đột kéo dài. Các khu vực ở phía nam sông Dnipro chìm trong biển nước do con đập thủy điện lớn Kakhovka bị phá hủy vào ngày 6 tháng 6. Nằm bên con sông Inhilus chảy qua vùng Mykolaiv và Kherson, các vùng đất nông nghiệp quanh làng Pavlo Marianivka hoàn toàn bị lũ nhấn chìm. Người dân địa phương cho biết hàng ngàn hecta lúa mạch, hướng dương và nhiều vụ mùa khác bị phá hủy. Ngôi làng hiện không có khí đốt hay nước, giới chức đang sửa chữa nguồn cung điện, nhưng người dân cho biết họ vẫn ngại bật điện do nhà vẫn đang ẩm ướt. Đứng trong ngôi nhà đã bị tàn phá, bà Irina Semenova, 52 tuổi, chia sẻ với Reuters: "Mẹ tôi đang sống ở đây, bà ngủ trong phòng này. Bây giờ mọi thứ đã bị phá hủy và đổ nát, không thể sống ở đây được nữa." Mực nước sông Ihilus gần như đã trở lại bình thường, nhưng những thiệt hại mà trận lũ gây ra ở các khu vực lân cận vẫn dai dẳng. Volodymyr Sachets, một cư dân địa phương khác, bẻ nhánh cây hoa quả để chỉ cho phóng viên tình trạng tồi tệ của khu vườn. Nó đã chuyển sang màu vàng sau khi bị ngâm trong nước lũ. Trong 1 hoặc 2 tuần nữa, chúng sẽ hoàn toàn bị thối rữa, ông nói. Nông dân Vadim Seremet, 53 tuổi, chia sẻ: "Hãy nhìn những gì lũ gây ra, dường như có thứ gì đó trong nước. Lúa mạch trông như bị chất hóa học đốt cháy. Bình thường sau khi bị ngâm trong nước, chúng sẽ xẹp xuống và khô, nhưng giờ đây chúng lại biến thành bụi. Tôi tin là có chất hóa học trong nước lũ. Tất nhiên những thứ đó đã ngấm vào nước. Tôi không biết chúng tôi còn phải đối mặt với điều gì nữa. Trước mắt, chúng tôi phải dọn dẹp các cây trồng đã chết." Trong khi đó, các màn bắn phá dữ dội tiếp diễn. Hôm 20 tháng 6, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cho biết Moscow đã nắm được thông tin Ukraine chuẩn bị tấn công bán đảo Crimea mà Nga đang kiểm soát bằng tên lửa tầm xa của Mỹ và Anh. Ông đồng thời cảnh báo Nga sẽ đáp trả tương xứng nếu điều đó xảy ra. Reuters cho biết Nga đã đơn phương sát nhập bán đảo Crimea vào năm 2014 và xác định khu vực này nằm ngoài vùng chiến dịch quân sự đặc biệt. Chiến dịch này chủ yếu tập trung ở các khu vực phía đông và nam Ukraine, nơi Kiev đang chiến đấu giành lại lãnh thổ. Kiev đã tuyên bố quyết tâm giành lại mọi vùng đất rơi vào tay Nga, bao gồm bán đảo Crimea, nơi Nga đặt căn cứ hải quân Biển Đen. Trong cuộc họp với giới chức quân sự, ông Shoigu nói Moscow có thông tin Ukraine lên kế hoạch tấn công Crimea bằng hệ thống phá phản lực tầm xa do Mỹ cung cấp và tên lửa hành trình Storm Shadow của Anh. Vị bộ trưởng nhấn mạnh, việc sử dụng những tên lửa này ở khu vực nằm ngoài vùng chiến dịch quân sự đặc biệt đồng nghĩa rằng Mỹ và Anh đã hoàn toàn bị lôi kéo vào xung đột. Động thái này sẽ lập tức kích hoạt các cuộc tấn công vào những trung tâm chỉ huy ở Ukraine. Các chính trị gia và tướng lĩnh Ukraine đã nhiều lần khẳng định họ không thông báo trước kế hoạch quân sự của mình. Ông Shoigu cũng nói rằng lực lượng Ukraine đã tiến hành 263 cuộc tấn công vào các vị trí của quân đội Nga kể từ ngày 4 tháng 6, đề cập đến cột mốc thời gian mà Moscow xác định là thời điểm Kiev chính thức phản công. Bộ trưởng Quốc phòng Nga khẳng định các đơn vị quân đội đã hành động thông minh và chiến đấu quên mình, nhờ đó đẩy lùi các cuộc phản công của Ukraine, khiến kẻ địch không thể đạt được mục tiêu đặt ra. Ukraine tuyên bố đã giành lại 8 ngôi làng trong giai đoạn đầu đợt phản công. Quan chức quốc phòng nước này cũng tiết lộ Kiev sắp tung cú giáng lớn nhất bất chấp sức kháng cự dữ dội của quân đội Moscow.
Gần đây, bên cạnh phòng ngự, Nga gần đây cũng liên tục tung đòn giáng mạnh bào mòn sinh lực Ukraine. Hôm 20 tháng 6, Politico đưa tin, lực lượng Nga đã phát động các cuộc tấn công trên diện rộng nhắm vào nhiều địa điểm trên khắp Ukraine, trong đó có thành phố Lviv ở phía Tây, cách xa tâm điểm giao tranh hiện nay. Trong khi đó, Kiev khẳng định rằng đã đạt được một số tiến bộ trong cuộc phản công khi giành lại một số cứ điểm chiến lược từ tay Nga. Cụ thể, vào đêm 19 tháng 6 và rạng sáng 20 tháng 6, Moscow đã phát động ồ ạt các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái và tên lửa vào Ukraine. Trong đó, có những thành phố nằm ở phía Tây như Lviv, chỉ cách biên giới Ba Lan 70 km. Theo một thông tin từ Bộ Quốc phòng Ukraine, Nga đã phóng ít nhất 35 UAV tấn công và phía Kiev đánh chặn 32 chiếc trong số đó. Ukraine còn khẳng định tất cả UAV nói trên đều do Iran sản xuất và cung cấp cho Nga. Bên cạnh Lviv và thành phố Zaporizhia ở phía nam và thủ đô Kiev cũng là mục tiêu tấn công của tên lửa đạn đạo Nga. Trao đổi với phóng viên Serhiy Popko, người đứng đầu chính quyền quân sự Kiev cho biết, lực lượng phòng không tại đây đã đánh chặn khoảng 20 mục tiêu nhằm vào các cơ sở dân sự và quân sự. Hiện không có cập nhật về thương vong hoặc thiệt hại nghiêm trọng về tài sản. Tương tự, thống đốc vùng Lviv Maxim Kozitsky cập nhật một cơ sở quan trọng đã bị tấn công, không có thương vong nào được ghi nhận sau sự việc. Yuri Malasko, người đứng đầu chính quyền quân sự Zaporizhia nói rằng thành phố đã bị tấn công dữ dội bằng tên lửa và rocket, nhưng không cung cấp thông tin về thiệt hại. Liên quan đến chiến dịch phản công của Ukraine, lực lượng quân đội nước này tuyên bố đã đạt được một số bước tiến đáng kể ở chiến trường phía đông và phía nam. Cập nhật trên Telegram, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Ukraine Hanna Malia cho biết tình hình đang nóng lên từng giờ ở phía đông và phía nam, và đồng thời khẳng định sẽ có nhiều diễn biến bất ngờ trong thời gian tới. Lãnh đạo Hội đồng Quốc phòng Hạ viện Nga Andrei Katabolov hôm 20 tháng 6 nói rằng những tổn thất nặng nề của lực lượng Ukraine trong đợt phản công gần đây là cơ sở cho thấy đòn phản kích của họ có thể kết thúc trong 3 tuần nữa. Chia sẻ trên kênh truyền hình trực tiếp của Soloviev, ông Katabolov lưu ý, liên quan đến cuộc phản công của Ukraine, mọi thứ diễn ra như dự đoán của chúng tôi. Quân đội Ukraine đã bị hệ thống phòng thủ của Nga thành công triệt hạ. Đơn cử trong 24 giờ qua, khoảng 900 lính của Kiev đã thiệt mạng hoặc bị thương, 9 xe tăng và 26 phương tiện bọc thép bị phá hủy. Nếu tiếp tục nhịp độ này, Nga sẽ hoàn thành cản phá đợt phản công của Ukraine trong khoảng 3 tuần tới và chuyển sang hoạt động tấn công. Theo TASS, báo cáo trước đó của Bộ Quốc phòng Nga cho thấy, kể từ ngày 4 tháng 6, các nỗ lực tấn công của Ukraine đã thất bại. Theo dữ liệu của quân đội Nga, từ khoảng thời gian đó, đã có khoảng 7.500 lính Ukraine thương vong do cố tung đòn đánh vào các khu vực phía nam Donetsk, Zaporizhia. Tổng thống Vladimir Putin cũng nhấn mạnh rằng quân đội Ukraine chưa đạt thành công ở bất kỳ tiền tuyến nào. Đáng chú ý trong loạt thông điệp của giới chức Nga gần đây là phát biểu của Giám đốc Cơ quan Tình báo Đối ngoại Sergei Naryshkin. Trong đó, ông nói rằng lực lượng xứ Bạch Dương đang đối phó với cuộc phản công do một nhóm tác chiến của NATO tiến hành. Chỉ là nhóm này sử dụng nguồn nhân lực chính là lính Ukraine. Cụ thể, trong một cuộc họp với Hội xã Hội lịch sử Nga cũng do ông lãnh đạo, ông Naryshkin nói rằng tôi đề nghị chúng ta xem xét kỹ lưỡng sự kiện kỷ niệm 80 năm bước ngoặt trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại, tức cuộc chiến chống phát xít của Liên bang Xô Viết cũ, giai đoạn 1941-1945. Theo ông, tình hình hiện nay ở Ukraine tương tự với tình hình phổ biến trong suốt các cuộc chiến lịch sử của Stalingrad và Kursk. Trong mỗi cuộc chiến đó, chúng ta bắt đầu với giai đoạn phòng thủ, kết thúc trận chiến, kẻ thù hoàn toàn bị đánh bại, lãnh đạo tình báo nói. Ông cho rằng theo nhiều kế hoạch, diễn biến trên tái hiện những nỗ lực đầy hào hùng của quân đội Nga, các chiến binh và tình nguyện viên, những người ngày nay đang chống trả cái gọi là cuộc phản công của Ukraine ở vùng Azov và Donbass. Vị quan chức nói tiếp, tuy nhiên tôi nghĩ sẽ đúng hơn nếu nói rằng quân đội chúng ta đã chống lại cuộc phản công của nhóm tác chiến NATO, chỉ là nhóm này đang sử dụng nhân lực là các đơn vị Ukraine. Khói lửa tiếp tục lan tràn lãnh thổ biên giới của Nga, TASS đưa tin. Thống đốc vùng Belgorod, Vyacheslav Gradkov, viết trên Telegram hôm 20 tháng 6 rằng quân đội Ukraine đã bắn khoảng 120 loạt đạn dược khác nhau vào các cộng đồng trong khu vực vào một ngày trước đó, phá hủy nhiều tòa nhà dân cư và một doanh nghiệp về nông nghiệp. Cụ thể, ông Gradkov nói, ở quận Sibekinsky có 9 đạn súng cối nhắm mục tiêu nông trại Banki, không ai bị thương, các cửa sổ của một nhà riêng cùng đường dây điện bị hư hại. Làng Sereda bị bắn phá bằng đạn cối. Được ghi nhận trong 6 đợt tấn công, quân địch cũng thả 2 thiết bị nổ bằng phương tiện bay không người lái. Theo ông, trong ngày 19 tháng 6, Nga nhắm mục tiêu các quận Belgorovsky, tung đòn giáng vào hàng loạt ngôi làng với hơn 23 đòn tấn công, thả đạn cối và một lựu đạn bằng phương tiện bay không người lái.
Hôm 20 tháng 6, phát biểu tại hội nghị quốc tế, kêu gọi các công ty tư nhân đầu tư trái thiết Ukraine sau xung đột với Nga. Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken cho biết, chính phủ Mỹ sẽ đưa ra một gói hỗ trợ mới cho quốc gia Đông Âu. Theo Reuters, Anh và Ukraine có kế hoạch tổ chức hội nghị tái thiết Ukraine tại thủ đô London vào hôm nay 21 tháng 6 và ngày mai 22 tháng 6. Hội nghị này thu hút 1.000 quan chức từ hơn 60 quốc gia, cùng với lãnh đạo cấp cao, nhiều công ty và các nhà đầu tư toàn cầu, cùng tìm cách giúp Kiev phục hồi hậu chiến. Kiev và London nhấn mạnh rằng hội nghị tập trung vào việc khuyến khích khu vực tư nhân sử dụng các nguồn lực của mình, giúp đẩy nhanh quá trình tái thiết Ukraine. Tuy nhiên, bản thân quốc gia Đông Âu cũng cần có trách nhiệm thúc đẩy cải cách. Đồng thời, thế giới cần cung cấp bảo hiểm cho các công ty, đảm bảo các đơn vị không bị phá hủy hay thiệt hại do chiến tranh. Một quan chức cấp cao Ukraine cho biết, bên lề hội nghị, Kiev đang tìm kiếm 40 tỷ USD để khởi động kế hoạch Marshall xanh, tái thiết nền kinh tế và thúc đẩy các kế hoạch thân thiện với môi trường, bao gồm phát triển ngành thép không sử dụng than. Tuy vậy, theo ước tính của Ngân hàng Thế giới, Ủy ban châu Âu và Liên Hợp Quốc, chi phí tái thiết Ukraine sẽ vào khoảng 411 tỷ đô la và có thể đạt mức 1.000 tỷ đô la nếu cuộc chiến kéo dài. Chuyển sang diễn biến khác, trong chuyến thăm trụ sở cuộc tập trận tại căn cứ không quân Chagel ở Đức hôm 20 tháng 6, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg nói rằng cuộc tập trận phòng không Air Defender với quy mô chưa từng có của NATO vừa qua gửi đi thông điệp rằng Liên minh quân sự phương Tây sẵn sàng bảo vệ từng tấc đất của mình. Theo thông tin từ văn phòng báo chí của NATO, lãnh đạo Stoltenberg khẳng định hoạt động nói trên là cuộc tập trận không quân lớn nhất trong lịch sử liên minh. Cuộc tập trận gửi đi một thông điệp rõ ràng rằng NATO sẵn sàng bảo vệ từng tấc đất của các đồng minh cũng như vùng trời của khối quân sự. Ông Stoltenberg nhấn mạnh. Theo ông, mục tiêu cuộc tập trận là ngăn chặn hơn là kích động xung đột. Cuộc tập trận phòng không Air Defender của NATO đã bắt đầu ở Đức và các quốc gia láng giềng vào ngày 12 tháng 6 và kéo dài 2 tuần theo lịch trình. Đức cho biết có 10.000 lính tham gia cuộc tập trận, trong đó có 6.000 quân đến từ Berlin. Khoảng 250 máy bay trực thăng sẽ bay trên bầu trời trong suốt cuộc tập trận, nhằm diễn tập đẩy lùi một kẻ thù giả định từ phía đông. Nga nói tham vọng thống trị toàn cầu của NATO là trò chơi nguy hiểm. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov hôm 20 tháng 6 nói rằng nỗ lực của NATO nhằm thống trị mọi khu vực trên thế giới, bao gồm lục địa Á-Âu, là một trò chơi nguy hiểm và sẽ thất bại. Cụ thể, theo TASS, chia sẻ với báo giới sau cuộc họp các ngoại trưởng của Tổ chức Hợp tác Thượng Hải CSTO, ông Lavrov lưu ý rằng tuyên bố mà các đại diện NATO đưa ra chỉ xác nhận tham vọng thống trị toàn cầu và mục tiêu thiết lập luật chơi cho mọi khu vực của liên minh quân sự này, bao gồm các phần châu Âu của lục địa chúng ta và phần phía đông của lục địa Á-Âu. Trước hết, có thể thấy rõ qua sự khiêu khích nhắm vào Trung Quốc, NATO đã khuyến khích thành lập các khối quân sự như AUKUS, thúc đẩy các cơ sở hạ tầng và sự hiện diện của NATO ở khu vực này. Ông Lavrov nhấn mạnh, đó là một trò chơi nguy hiểm và không sớm thì muộn, NATO phải hiểu rằng đó không phải lựa chọn đầy hứa hẹn và sẽ dẫn đến ngõ cụt. Theo Ngoại trưởng Nga, NATO sẽ đối mặt thực tế, đó là sự xuất hiện của một trật tự thế giới đa cực, không có bất kỳ người chỉ huy nào và không có bất kỳ kẻ độc tôn nào có quyền phán xét số phận của bên khác. Cùng đối trọng với phương Tây, quan hệ Trung Nga ngày một thắt chặt. Bình luận về cuộc gặp giữa Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vừa qua, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov nói rằng Nga không lo lắng việc Mỹ nỗ lực tác động đến chính sách của Trung Quốc về Moscow. Thông tin được Reuters đăng tải hôm 20 tháng 6. Trước đó, trong chuyến thăm hiếm hoi đến Bắc Kinh của Ngoại trưởng Blinken, Trung Quốc và Mỹ đồng ý ổn định quan hệ, tránh để căng thẳng leo thang thành xung đột. Nhưng đôi bên vẫn không đạt được bất kỳ đột phá lớn nào. Đáng chú ý, ông Blinken cho biết, ông đã yêu cầu chính phủ Trung Quốc cảnh giác với khả năng các công ty tư nhân của nước này cấp công nghệ để Nga sử dụng trong cuộc chiến với Ukraine. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov nói rằng Bắc Kinh có chủ quyền nên có quyền thiết lập quan hệ với các quốc gia khác. Việc Trung Mỹ nỗ lực xây dựng quan hệ là điều quan trọng, có thể dự đoán được. Dù vậy, Nga không nghĩ rằng các cuộc đối thoại giữa Mỹ-Trung vừa qua có nguy cơ gây rắc rối cho Moscow. Ông Peskov nhấn mạnh, quan hệ đối tác chiến lược với Trung Quốc khiến Nga tự tin rằng việc Bắc Kinh phát triển quan hệ với các nước khác sẽ không bao giờ nhằm chống lại Moscow. Theo Reuters, bị Mỹ và EU giáng đòn trừng phạt do cuộc xung đột ở Ukraine, Nga đã tìm đến thị trường tỷ dân để xuất khẩu năng lượng, đồng thời gắn kết với một đối tác cùng phe trục chống phương Tây. Cú bắt tay chặt giữa hai nước được cho là có thể tác động đến trật tự thế giới hiện tại. Chủ tịch Tập Cận Bình đã thăm Nga hồi tháng 3, cam kết tình bằng hữu tốt đẹp nhưng vẫn giữ lập trường trung lập về xung đột Ukraine.
Trong khi đó, theo Reuters, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vừa qua đã đưa ra một thông điệp tích cực khi tiếp đón Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken trong chuyến công du đáng chú ý đến Bắc Kinh vừa qua. Chủ tịch Tập Cận Bình đề cao sự tiến bộ trong nỗ lực đối thoại với Hoa Kỳ. Phát biểu đưa ra khi Chủ tịch Tập Cận Bình thảo luận với Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken ở Bắc Kinh, nhằm tìm cách đảm bảo cạnh tranh giữa hai siêu cường sẽ không biến thành xung đột. Ông Blinken là Ngoại trưởng Mỹ đầu tiên thăm Trung Quốc từ năm 2018. Theo Reuters, ông Blinken đã bước về phía Chủ tịch Trung Quốc với cử chỉ đề nghị bắt tay tại đại lễ Đường Nhân dân, nơi Trung Quốc thường chọn để tiếp đón các nguyên thủ quốc gia. Reuters nhận xét, động thái này có thể gửi tín hiệu tích cực trong ngoại giao. Chủ tịch Tập Cận Bình nói khi bắt đầu cuộc họp rằng hai bên nhất trí tuân theo những hiểu biết chung mà Tổng thống Biden và tôi đã đạt được ở Bali. Hai bên cũng đã đạt được tiến bộ và thỏa thuận trong một số vấn đề cụ thể. Điều này rất tốt. Ngoại trưởng Blinken nói với nhà lãnh đạo Trung Quốc, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden tin rằng Washington và Bắc Kinh có nghĩa vụ quản lý mối quan hệ của họ và Hoa Kỳ cam kết thực hiện điều này. Tổng thống Joe Biden và Chủ tịch Tập Cận Bình gặp mặt lần gần đây nhất là ở bên lề hội nghị thượng đỉnh G20 tại đảo Bali của Indonesia vào tháng 11 năm 2022. Hai nhà lãnh đạo cam kết liên lạc thường xuyên hơn, mặc dù quan hệ song phương sau đó đã xấu đi vì các vấn đề từ Đài Loan đến câu chuyện khinh khí cầu của Trung Quốc bay lạc trên lãnh thổ Mỹ. Liên quan đến đề xuất lập kế hoạch phòng không ở châu Âu của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron, Reuters cho biết, Bộ trưởng Quốc phòng Đức Boris Pistorius hôm 20 tháng 6 nói rằng Đức không bị thuyết phục bởi đề xuất của Paris. Thông điệp được ông đưa ra một ngày sau khi ông chủ điện Elysee nói rằng Pháp, Bỉ, Cộng hòa Ship, Estonia và Hungary đã ký một lá thư cam kết cùng mua hệ thống phòng không Mistral của Pháp. Hồi tháng 10 năm ngoái, Berlin cũng đã làm Paris buồn lòng khi tuyên bố kế hoạch cùng 14 nước thuộc NATO mua hệ thống do Mỹ và Israel sản xuất. Mục tiêu là bảo vệ lãnh thổ các thành viên khỏi các cuộc tấn công. Giữa bối cảnh xung đột Ukraine, Pháp không tham gia thỏa thuận này vì cho rằng sự phụ thuộc vào Washington và Tel Aviv không thể bảo vệ đầy đủ cho châu Âu. Chia sẻ với báo giới tại căn cứ không quân Tegel ở phía bắc nước Đức, Bộ trưởng Pistorius nói Berlin sẽ không rời bỏ thỏa thuận đó và khẳng định hệ thống phòng thủ tên lửa Aval của Israel là lựa chọn tốt nhất. Hôm 19 tháng 6, Tổng thống Pháp Macron nói đã đạt tiến bộ trong việc thuyết phục một số đồng minh EU xem xét chiến lược phòng thủ mang tính nội địa hơn, dựa vào các hệ thống do chính châu Âu sản xuất. Điều này trái ngược với nỗ lực do Đức dẫn đầu, trong đó các nước cùng mua sắm hệ thống phòng không được sản xuất ở ngoài châu Âu. Ông Macron nói rằng, về lâu dài, EU cần có quyền tự chủ chiến lược thay vì phụ thuộc hoàn toàn vào Hoa Kỳ. Thông qua Liên minh NATO, chìa khóa đạt được điều đó là xây dựng ngành công nghiệp quốc phòng châu Âu và mua khí tài của EU. Liên quan đến tình hình Đông Á, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol hôm 20 tháng 6 nói rằng nước này và Pháp sẽ hợp tác chặt chẽ để đối phó những hành động khiêu khích phi pháp của Triều Tiên với tư cách là thành viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Theo hãng thông tấn Yonhap của Hàn Quốc, thông điệp trên được lãnh đạo Yoon đưa ra trước khi tham dự một hội nghị thượng đỉnh với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron tại Điện Elysee. Ông Yoon đến Paris trước một ngày để tham dự cuộc họp chung của Cục Triển lãm Quốc tế PIE, cơ quan quốc tế chịu trách nhiệm giám sát Hội chợ triển lãm thế giới, nhằm thúc đẩy việc Hàn Quốc đăng cai tổ chức Hội chợ triển lãm thế giới 2030 tại thành phố Busan. Trong một tuyên bố chung với ông Macron trước báo giới, ông Yoon nhấn mạnh các mối đe dọa hạt nhân của Triều Tiên là thách thức nghiêm trọng vượt ngoài bán đảo Triều Tiên và khu vực Đông Á, tác động đến hòa bình toàn thế giới. Hàn Quốc với tư cách là thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc sẽ đối phó các hành động khiêu khích phi pháp, đang vi phạm các nghị quyết của Hội đồng, đồng thời hợp tác chặt chẽ với Pháp, một thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an. Văn phòng Tổng thống Yoon cho biết, hội nghị thượng đỉnh giữa hai nhà lãnh đạo Pháp-Hàn cũng sẽ đề cập đến vấn đề nhân quyền ở Triều Tiên. Tại Nhật Bản, đài truyền hình Trung Quốc CCTV hôm 20 tháng 6 đưa tin, nhiều người dân nước này đã tập hợp trước tòa nhà Quốc hội ở Tokyo để phản đối dự luật tăng chi tiêu quốc phòng, đồng thời bày tỏ quan ngại mạnh mẽ trước những tương tác gần đây của chính phủ với NATO. Được biết, tuần trước, Thượng viện Nhật Bản đã thông qua một dự luật tạo nguồn quỹ chi trả một phần cho khoản chi tiêu quốc phòng gia tăng. Dự luật cũng đảm bảo tính pháp lý cho nỗ lực tăng chi tiêu quốc phòng của chính phủ Nhật Bản. Những người biểu tình lo ngại việc đất nước mở rộng quân sự và có quan hệ gần gũi hơn với NATO sẽ đe dọa hòa bình và đi ngược lại điều chính trong hiến pháp. Điều chính nêu rõ Tokyo từ bỏ chiến tranh và cấm Nhật Bản sở hữu các yếu tố có tiềm năng gây chiến tranh như lực lượng quân sự. Một người biểu tình nói, tôi phản đối việc Nhật Bản tái nỗ lực trở thành một thế lực quân sự. Nếu điều này tiếp diễn, tình hình châu Á sẽ căng thẳng hơn và nguy cơ chiến tranh sẽ gia tăng. Tôi kịch liệt phản đối quan hệ gần gũi hơn của Nhật Bản với Mỹ và NATO, nhất là về chính sách quân sự. Một vài người biểu tình khác cho rằng
Việc đất nước chi tiêu quá mức cho quốc phòng chỉ gia tăng gánh nặng cho người dân, giữa lúc họ đang gặp khó khăn về sinh kế. Còn ở vùng Balkan, cổng thông tin Kosovo Online và kêu gọi Kosovo và Serbia khơi thông các tuyến giao thông trong khu vực. Được biết, tình hình ở phía bắc Kosovo, nơi có người Serb thiểu số sinh sống chủ yếu, đã căng thẳng vào ngày 26 tháng 5 sau khi nhân viên thực thi pháp luật của Kosovo phong tỏa các tòa nhà hành chính địa phương, tạo điều kiện để các thị trưởng mới nhậm chức, bất chấp phản đối của người dân. Nhiều người cho rằng các cuộc bầu cử địa phương được tổ chức hoàn toàn phi pháp. Vào cuối tháng 5, lực lượng gìn giữ hòa bình của NATO ở Kosovo đã phong tỏa các tòa nhà hành chính và đụng độ với nhiều người biểu tình. Đài CCTV cho hay lốc xoáy diễn ra ở tỉnh Quảng Đông, miền Nam Trung Quốc hôm 17 tháng 6 kéo dài gần 20 phút và tạo ra cảnh tượng giống như rồng hút nước. Theo những người chứng kiến, vào khoảng 15 giờ, hiện tượng tự nhiên này đã xuất hiện tại thành phố Sáng Vĩ, tỉnh Quảng Đông. Cột nước bị lốc xoáy hút thẳng lên trời khiến người xem kinh ngạc. Cột nước rất cao, cao đến tận mây, thật sự rất kinh ngạc. Một người dân địa phương cho biết. Các nhân chứng nói thêm, cơn lốc biến mất dần khi di chuyển ra gần biển. Khép lại chương trình ngày hôm nay, xin mời quý vị cùng đến với buổi biểu diễn piano trong một không gian đặc biệt ở Madrid, Tây Ban Nha. Xin được cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo. Hôm Chủ nhật 18 tháng 6, nghệ sĩ dân cầm người Pháp Violet Rivet đã chiêu đãi hàng trăm cư dân Madrid màn trình diễn trên phao nổi giữa hồ nhân tạo Padolongo. Nhóm Le Piano Duclac đã làm say đắm người dân địa phương và khách du lịch trong khu dân cư Osera đông người lao động. Giữa khung cảnh hoàng hôn tuyệt đẹp trước mùa hè, người nghệ sĩ dân cầm đã chơi nhạc cổ điển và đương đại. Họ nói không gian này không có những bức tường ngăn cách như trong nhà hát. Nhóm đang lưu diễn ở Tây Ban Nha cho đến tháng 8, vừa qua là buổi biểu diễn duy nhất ở thủ đô Madrid.